Chào cả nhà, hôm nay công ty mình xin giới thiệu cả nhà máy hàng mini model là GB Mix 200S. Máy bao gồm có phụ kiện là súng hàng mít 1,5 m và dây mát 2 m, súng hàng que 1,5 m luôn. Đó, máy này là giờ mình có thể hàng que và mình hàng mít thì mình sẽ hàng có khí và không khí. Cuộn dây hàng á, mình xài dây 0.8 mm với lại dây 1 mm. Bây giờ mình tiến hành mình mở máy lên mình test thử cho mọi người xem nha. Đây, đồng hồ nó hiển thị chế độ. Đây chế độ MMA là chế độ hàng que. Hàng que mình chỉnh được ampe lên xuống. Cái mình chỉnh qua bên đây. Chế độ hàng mít có khí CO2 nha cả nhà. Đó. Đây mình chỉnh qua hàng mít 0.8 này nè, là hàng mít không có khí. Mình chỉ qua nút lớp này nè là hàng dây 1.1 mm cả nhà. Đó, nếu mà mình chỉnh qua hàng mít á thì cái nút chỉnh ampe này nè thì nó thành là cái nút chỉnh tua dây nhanh chậm ra ngoài. Lúc đó mình cái nút vô này nè nó sẽ chỉnh theo cái nó chỉnh lửa cho cái hàng mít. Lúc đó thì đồng hồ này nó không có hiển thị, chỉ hiển thị hàng que thôi, hàng mít đó đồng hồ này nó không có sử dụng. Rồi giờ mình tiến hành mình gắn dây vô mình hàng thử cho cả nhà xem nha. Đây là mình xài dây 0.8 mm, dây 1 kg. Dây này có thuốc nha cả nhà, là mình không xài khí. Mình chỉnh qua chế độ xài không khí 0.8 mm. Với lại cái cục căng dây này cả nhà lưu ý nha, nó có hai chế độ xài 0.8 dây 0.8 mm với lại dây 1 mm. Đó mình xài 0.8 thì mình bỏ cái mặt 0.8 ra ngoài. Đây dây 1 mm nó có hiện chữ. Đó mình bỏ mặt 0.8 ra ngoài. Rồi mình bỏ dây vô. Dây mình bỏ cho nó cái chiều đi xuống nha cả nhà. Bây giờ mình vô đây. Dây đi vô trong thì mình khóa lại.
Tức là mình bấm cái nút cho nó hàng cái dây đi ra. Rồi mình bấm vừa đủ á, mình mở cái này ra. Để cái đầu này ra. Mình vặn cái đầu này ra. Đợi cái dây nó lọt ra ngoài đây rồi mình mới gắn nồi lại để nó khỏi có bị dùng dây cả nhà. Mình chỉnh tốc độ nhanh chậm. Đó, dây vừa ra mình bắt đầu đi vô. Rồi xong, giờ mình đến hàng thử cho cả nhà xem nha. Đây cả nhà, hàng ngay chỗ mới á. Chỉnh cho dây đi, chậm vô lại xíu. Mỗi hàng đây mình thấy là mình đã xem hướng dẫn xem cái video này mà cảm thấy hay like mình subscribe cho công ty mình nhé. Cảm ơn cả nhà, chào cả nhà.